Anh ơi, có sao không vậy? Không sao, tôi hơi xịn thôi. Trời ơi, đứng lên coi. Trời ơi, chảy máu. Để tôi vô lấy đồ tôi băng bó trong cái nha. Nằm nó nghỉ đi, không có đi đâu nha. Xong rồi đó. Cảm ơn ông nha, tận tiện ông nhiều quá rồi. Có gì đâu, không lẽ thấy ông té tôi không cứu ông. Mà nhà ông ở đâu vậy? Để tôi có cần tôi điện cho người nhà qua đón ông về không? Thôi, khỏi. Người nhà tôi đến đây thấy cảnh này còn phiền hơn. Không sao đâu, tôi tự về được. Mà nhà nó quận mấy? Nhà tôi ở quận 5. Gì? Quận 5? Ở đây là Thủ Đức. Còn chị về bệnh có nổi không? Chắc được. Chắc được, nghe gì mà yếu xìu vậy? Lỡ ông đi té bờ té bụi đâu nó gọi sao? Tôi nói là tôi về được mà. Trời ơi, thôi mấy anh ngủ ở lại đây đi. Sáng mai tỉnh táo rồi hẳn về. Chứ đi viện nguy hiểm lắm. Thôi cũng được. Cảm ơn ông nhiều nha. Không có gì đâu. Lần sau nhớ ít hơn đi nghe. Không bị té, tôi cũng bị mấy máu vàng tối vô à. Tôi biết rồi. Ủa, mà ông làm gì ở đây? Tôi làm thợ hồ. Tối tôi ngủ ở đây nè để tôi coi công trình. Ủa, ngủ mình đây mà không sợ gì hả? Sợ gì? Cướp. Tôi có mẹ gì đâu mà cướp. Có tôi sợ mấy người như ông á chạy xe té vô bể vật tư công trình của tôi. Ủa, mà ông tên gì? Tên Quân, còn ông? Tôi Mạnh Đình. Tên nghe sang quá ha. Nghe như thuộc trẻ thơ, tri thức vậy đó. Cũng kiểu như vậy. Không biết ca sĩ Mạnh Đình không? Biết, ông đặt tên theo ca sĩ Mạnh Đình hả? Thật ra là Mạnh Đình thấy tên tôi đẹp cho nên mới đặt theo tên tôi á. Đùa tí cho vui vậy mà. Mà nếu có dịp á, tôi muốn gặp ông để cảm ơn. Ông có số điện thoại không cho tôi xin đi? Cũng muốn cho ông lắm. Mà điện thoại tôi bán rồi. Có cho số ông cũng không có gọi được đâu. Ủa, còn cách nào khác liên lạc với ông không? Tôi còn đây 6 tháng nữa lận. Ông cũng muốn tìm tôi á thì ông lại đây. Ông hỏi người ta biết Quân nhỏ không, người ta chỉ tôi à. Sao tuần rồi em không đến tới khám? Bỏ điều trị như vậy là không tốt cho bệnh ung thư đâu nha Quân. Em biết chứ. Nhưng mà em chán quá anh ơi. Nhiều khi em muốn từ bỏ hết cho rồi. Anh đã gặp nhiều bệnh nhân, họ còn tuyệt vọng hơn em nữa kìa. Nhưng họ vẫn cố gắng bám lấy sự sống. Vì họ luôn đặt ra mục tiêu thật khó để hoàn thành. Ủa? Sao trên áo em có vết máu vậy? Cái máu này hồi hôm trước em có cứu một cái anh kia xe xỉn té ở chỗ công trường cho em ngủ. Máu trên tay của anh dính lên tay áo của em. Rồi cho nên là em chưa có giặt đồ, em mặc lại đồ cũ. Sau này có cứu ai, cẩn thận hạn chế máu dính vào người em nhé. Không có tốt. Em biết rồi. Thôi, bây giờ em đi lấy thuốc đi. Hẹn em buổi tái khám sau. Cố gắng uống thuốc và tuân theo lịch trình điều trị nha. Dạ. Em cảm ơn anh nhiều nha. Ê Quân! Ủa? Mấy học sinh mà cũng qua đây nữa đó hả? Qua đây vũ nhậu, đi nhậu không? Tôi mời. Tôi không có biết nhậu. Xạo xạo, mấy thằng công trình như ông thằng nào thằng nấy đô cũng 1 lít không à. Đó là chuyện lúc trước. Còn bây giờ thì không có nhậu được. Tại sao? Tại tôi bị bệnh. Bác sĩ nói là không có cho tôi uống nữa. Thôi, vậy đi ăn cái lẩu không được không? Hỏi uống. Chắc tôi không đi quá. Đang làm. Làm gì nữa, giờ này gần 6 giờ chiều rồi, tan làm rồi. Ra là tôi đang kẹt. Tưởng chuyện gì. Tôi đã mời thì tôi sẽ trả tiền, ông yên tâm. Thiệt hả? Ok. Đi. Biết lâu không được ăn lẩu, thèm quá trời rồi. Đi.
Bỏ lá lâu rồi. Không hút thuốc, không rượu bia, không có phải là đàn ông không vậy? Ngày trước á, một ngày tôi một gói thuốc, một tuần tôi nhậu với người ta tới 3 buổi lận. Còn giờ tôi bỏ từ từ rồi. Bệnh gì mà cai thuốc lá vậy? Bệnh nhẹ thôi, không có gì. Bệnh nhẹ? Nhẹ là bệnh gì mà phải cai rượu với là thuốc lá chứ vậy? Ung thư phổi. Thiệt hả? Nghe lời tôi, không bỏ thuốc đi. Ngày xưa tôi cũng hút nhiều nhông vậy đó. Và từ ngày mà tôi phát bệnh, và tôi nghỉ hút tới giờ luôn. Ông làm phiền tôi trên nhân gian đủ rồi. Tôi không muốn xuống dưới phải gặp ông nữa đâu. Ông bị lâu chưa? Ai biết là tôi bị phát bệnh khi nào. Nhưng khi đợi bác sĩ thông báo là tôi biết tôi sống 1 năm rưỡi nữa, nếu như mà điều trị đàng hoàng. À, Đi hết cái khói này của ông xong á, tôi chết sớm hơn ngày nữa đó. ủa, vậy hả? Tôi xin lỗi. Alo, nghe. Biết rồi. Xíu nữa anh về. Ồ, gọi hả? Ừ. Sao mà cô con gái theo giới thiệu tôi biết? Cái đầu, anh trai. À, hèn chi. Vậy từ 1 năm qua tới bên đây group tôi đang lối gà Bình Thuận là tôi nghi rồi. Ồ, giờ thấy hả? Không, kỳ thị gì đâu, tôi cũng như ông mà. Ủa mà hai người quen nhau lâu chưa? Cũng mấy năm rồi. Mà gần đây tụi tôi ít nói chuyện lắm. Sao vậy? Hồi đó tôi quen cái người đó là bởi vì cảm thấy họ an toàn, một người biết lo, một biết lắng nghe, hiền nữa. Mình cô đơn lâu quá mà cần một người như vậy dễ mềm lòng. Nhưng mà càng về sau á, tôi mới hiểu người đó đến với tôi không phải vì yêu thương tôi thật lòng, mà là người đó cần một người nào đó để yêu. Chỉ cần có một người bên cạnh là được. Nghe giống như hai người gặp nhau lúc cần nhau nhất vậy. Đúng, nhưng mà cần nhau không có nghĩa là thuộc về nhau. Chuyện tình của tụi tôi á như là hai con người đi lạc vậy á, vô tình ngồi chung một chiếc ghe, nhưng mà đến lúc nước lạnh rồi á mới biết là hai đứa không cùng được. Vậy em tính làm sao? Tôi cũng đang tự hỏi mình câu đó mỗi ngày. Ông còn thương ảnh nhiều không? Thương, nhưng mà không biết là còn hợp nhau hay không. Hợp hay không hợp, đến khi mất nhau rồi mới biết. Kết quả lần này ổn hơn trước nhiều. Em vẫn uống thuốc đều chứ? Có, em cố thức đúng giờ, ngủ đúng giấc. Nhưng mà giờ gần đây em có hơi mất ngủ một chút. Em đừng để đầu óc lo lắng quá nhiều, nhất là lúc này. Em vẫn còn lo về phần tiền thuốc. Cho dù có bảo hiểm, em vẫn phải chạy những cái phần ngoài bảo hiểm. Nhiều lúc em chạy không nổi. Chắc em ngừng chữa trị quá anh. Về chuyện đó, anh có tin này muốn nói cho em biết. Chuyện gì vậy anh? Quỹ hỗ trợ bệnh nhân bị ung thư của các nhà hảo tâm đã được triển khai. Họ hỗ trợ chi phí điều trị cho các trường hợp đặc biệt. Và về hồ sơ của em anh đã gửi từ tháng trước. Giờ đã được duyệt rồi. Thật hả anh? Từ kỳ điều trị tới, gần như toàn bộ chi phí điều trị của em sẽ được hỗ trợ. Em không cần phải lo tiền chi phí nữa. Em cũng không biết nói gì nữa. Thiệt tình. Em cảm ơn anh nhiều lắm. Anh chỉ làm đúng trách nhiệm thôi, hỗ trợ em một phần viện phí. Còn kết quả điều trị tốt hay xấu đều là do nghị lực của em hiểu chứ? Dạ. Vậy công việc hiện tại sao rồi? Vẫn ổn chứ? Tạm ổn, mà cũng không ổn lắm. Tiền chỉ đủ cho em để chi trả tiền thuốc thôi. Còn tiền ăn thì nó lại không đủ. Em tính xin việc làm ở mấy chỗ công trường ban đêm để có thể có thêm tiền để mà xài. À, anh có ông bạn đang mở tiệm rửa xe ở quận 5. Ông đang cần người tin tưởng để phụ rửa xe. Em có muốn anh giới thiệu em qua đó làm không? Cho việc nhẹ hơn. Dạ, em làm được. Anh cứ giới thiệu cho em đi. Vậy thì tốt quá. Anh sẽ nhắn với người đó. Đây là địa chỉ. Rảnh em qua coi thử. Được thì làm.
Dạ, em biết rồi. Em cảm ơn anh nhiều lắm. Có gì không em? Dạ, em tới để xin việc làm á anh. Xin việc? Chỗ anh đủ người rồi. Dạ, em được anh Chí Trung giới thiệu anh đây để xin việc làm á anh. À, em là Quân đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Trời ơi, sao tới nay mày mới qua xin việc? Anh tưởng mày không qua xin rồi anh tuyển thằng khác làm rồi. Đó, nó đang làm trống á. Ờ, dạ, tại em giờ này em bận quá, tới bữa nay mới ghé qua được. Anh còn việc gì làm không? Việc gì em làm cũng được hết á. Anh cũng thương hoàn cảnh của mày mà mày thấy á, tiệm anh nhỏ xíu nè, không có đủ kinh phí để tuyển nhiều người. Dạ, vậy thôi, em cảm ơn anh. Thôi về đi rồi để coi nếu mà sắp tới có việc gì mới hoặc là cần thêm người á, anh hú em qua. Dạ, dạ, em cảm ơn. Vậy anh ok em. sẽ phép anh em về. Chào bác sĩ Trung. Lâu quá không gặp anh Tuấn. Lâu quá không đem xe ra canh rửa nha. Hổm rày, toàn là bồ em chở em đi làm không à. Anh coi cái xe nè, để ở nhà có khi cả tuần, nó đóng bụi miết. Hôm bữa em có giới thiệu thằng cu qua anh làm á, nó qua chưa? Tao chờ hoài có thấy nó qua đâu, xong rồi cái tao tưởng nó không làm mà tao mới tuyển thằng mới. Tuyển xong thấy cái mặt nó xuất hiện. Ủa gì hả? Em tưởng nó qua làm mà chứ. Em định bữa nay đem xe qua cho nó rửa nè. Mà cái thằng mới á, anh cũng vừa cho nó nghỉ rồi, nó gửi xe cho khách hậu quá, làm chạy xe khách tùm lum mà. Không mấy mày kêu thằng cũ qua đi rồi anh nhận lại. Được vậy thì tốt quá. Vậy bữa sau nó qua em tái khám, em kêu nó qua nha. Ok, thôi đem xe đi rồi anh gửi cho ha. Dạ. Thì công việc ở đây á không có gì khó, miễn yêu cầu em đừng làm chạy xe khách là ok. Dạ, ở dưới quê em có làm rồi. Vậy thì tốt. Công việc chính ở đây á là em sẽ rửa xe nè, rồi sau đó giữ xe cho khách, và thỉnh thoảng làm giúp anh mấy cái việc công việc nha. Dạ, không có vấn đề. Thời gian làm việc á thì em sẽ làm từ 9 giờ sáng cho đến khi nào hết khách thì thôi. Buổi tối em có thể ngủ lại ở tiệm cũng được. Mọi người ở đây thì về hết á, có mình em thích thì em ngủ lại. Dạ, vậy anh cho em được ngủ ở đây nha, để đỡ tốn tiền trọ. Còn về mức lương á thì đối với người khác thì em phải tính lương thử việc 2 tháng, còn đối với em thì anh sẽ trả luôn lương chính thức. Dạ, vậy em cảm ơn anh nhiều. Alo, gọi tôi gì giờ này vậy? Tôi đang rảnh, gọi coi hỏi điện thoại xài ổn không? Trời ơi, ổn. Pin trâu màn hình sáng. Mà ông đợi tôi á, khi nào mà tôi có tiền á, tôi trả ông từ từ nha. Trả gì mà trả, đã nói là mua tặng rồi mà, có bao nhiêu đâu. Thôi, tôi không mắc nợ ai hết trơn á. Trả xong, mốt chết khỏi mắc nợ không? Cái ông này mở miệng là bi quan à. Mà nãy tôi tính ghé ông mà sợ phiền. Không có phiền đâu, có ông qua nói chuyện tôi còn đỡ buồn. Mà với lại tiệm tôi cũng sắp đóng cửa rồi. Vậy thôi, tôi tới liền, đợi tôi một chút. Thôi, 9 giờ đêm rồi. Qua ăn chi nữa? Sắp đóng cửa rồi. Người ta lại tới rồi, cho vô đi trời. Hả? Là sao nữa? Nhìn vô ngoài cửa nè. Trời ơi, tới nãy giờ đó hả? Đứng ở ngoài nhìn ông dọn dẹp cũng thấy vui. Là sao, dọn xong chưa? Xong rồi, giờ chuẩn bị đóng cửa. Ủa mà giờ này làm gì qua đây vậy? Thật ra tôi với người yêu mới cãi nhau một trận te tua, bực nên tôi mới đi. Thì ra là ông giận nhau với người yêu, cãi nhau cho nên là mới qua đây tìm tôi. Tôi có nhớ gì đâu. Thì cũng có lý do mới qua đây gặp ông nè. Ngay khi anh nói câu đó, không hiểu sao nó có một suy nghĩ ích kỷ. Em nghĩ gì? Anh đã ước gì mỗi ngày anh cãi nhau với người yêu của anh. Để Tại sao em lại muốn anh cãi nhau với người yêu? mỗi lần cãi nhau với người yêu, anh đều tìm đến em để tâm sự. Có khi 2 tuần liền anh không cãi nhau với người yêu, thì 2 tuần đó em cứ chờ anh mà không thấy anh đến. Anh hiểu cảm giác của em. Nếu em thích ảnh thì em phải nói. Còn em cứ im lặng như vậy thì người đau khổ sẽ chính là em. Ai mà đi yêu một người sắp chết như em. Nghe anh nói nè, cho dù yêu một ngày cũng chính là yêu. Còn hơn là em cứ im lặng rồi đau khổ trong suốt khoảng một thời gian dài. Đi yêu một người đã có người yêu, làm kẻ thứ ba, em cũng thật sự không hiểu nổi em nữa.
Em thử nói thẳng lòng mình ra với người ấy. Vì theo em kể thì anh ta cũng sắp chia tay với người yêu, nên em đến với anh ta trong giai đoạn này, đó cũng là một cơ hội. Rồi hai người lại cự nhau chuyện gì nữa? Còn mấy chuyện lặt vặt thôi. Ổng thì ổng chấp tôi từng ly từng tí. Tôi là con người sống rất là đơn giản, có gì thì tôi nói ra. Còn ổng có chuyện gì á, ổng cũng để bụng. Rồi đến khi mà ổng chịu không nổi nữa, ổng cử tôi một trận ra trò. Nghe giống như là mấy cặp sắp tới hồi chia tay vậy đó. Không biết nữa, nhưng mà tôi nghĩ á, quen một người mà tối ngày mình phải gồng mình theo ý của người ta á, thì mình không còn là mình. Vậy Ron có còn thương người ta không? Có lẽ là còn, nhưng mà càng lúc càng không hiểu nhau nữa. Giống như bữa hổm hai đứa là đối diện với nhau mà nói chuyện như là hai thứ tí vậy. Tôi nghĩ người ta không cần phải hiểu nhau hoàn toàn, chỉ cần lắng nghe nhau là đủ. Nhưng mà mấy ai làm được như vậy lắm. Ông mà cũng có mấy câu nghe sâu sắc ghê ha. Ai dạy ông vậy? Đời dạy cho tôi. Ông bình thường ít nói, mà một khi mở miệng ra là khiến người ta muốn nghe hoài. Những lần mà ông đến gặp tôi là mỗi khi ông cãi nhau với người yêu thôi đó hả? Không, sao ông nói vậy? Thì có lần nào đến đây gặp tôi mà không cãi nhau với người yêu đâu. Tôi xin lỗi, tôi không có ý đó. Nhưng mà những lúc như vậy á, tôi chỉ muốn gặp ông thôi à. Ông cho tôi cái cảm giác rất là bình yên. Nhưng mà nếu tôi chết thì ông sẽ tìm ai nói chuyện? Thôi, chắc lúc đó tôi cũng chia tay người yêu rồi. Chắc cũng sẽ không cãi nhau nữa đâu. Anh làm ơn đừng quăng đồ lung tung giùm em cái. Nói biết bao nhiêu lần. Anh mới về để xíu anh dọn. Cái nghỉ chút qua là tới ngày mai luôn đó. Anh mới làm về mệt mà còn bị càm ràm nữa. Mệt bằng em không? 6 giờ tối em đứng giữa đường, bắt không được chiếc taxi nào hết. Đường thì là kẹt xe, chứ em không biết mệt đâu ha. Em nói cái chuyện rước em á hả? Anh tăng ca đột xuất, em gọi anh không được là bởi vì anh đang họp, chứ đâu phải là anh cố tình không rước em đâu mà em nói như vậy. Nếu muốn sẽ tìm cách, không muốn sẽ tìm lý do. Tìm cách? Tìm lý do? Thì em tự bắt xe về không được hả? Em cần anh hiểu cho em một chút, đâu phải lần đầu anh quên. Mà sao? Giờ cái gì cũng đổ lỗi lên đầu anh hết vậy? Em không có đổ lỗi, em quá mệt lúc nào cũng phải ráng hiểu cho anh. Thôi, đừng cãi nhau mấy chuyện không đâu nữa. Chứ tôi muốn cãi nhau với anh đó. Thì bố ở đâu vậy? Anh hơi mệt, để anh yên. Mình vẫn yêu, sao chẳng thể hiểu nhau. Chúng ta bên nhau mà như hai người xa lạ. Chẳng ai sai, chỉ là chẳng giống nhau. Căn phòng nhỏ, hai người hai thế giới. Chạm tay vào mà lạnh tựa chiêm bao. Anh tìm đến quán quên trong đêm, uống ngụm cho say cho lòng nhẹ tên. Ly rượu đắng không làm tim hết nhớ, chỉ làm anh thôi không còn tha thiết. Một mình anh trong đêm khuya vắng, lang thang như người chẳng có ai chờ. Yêu mà đau
khi nào em đặt mình là anh Tên Sam chạy về mà. để hiểu cho anh. Thôi, anh xin lỗi, hôm qua anh hơi nóng tính. Lời từ trái tim. Em cũng có phần. Cả hai đều nóng hết. Anh ăn uống gì chưa? Anh ăn rồi. Nếu mà mình về luôn. Anh xem. Bên Mỹ vừa gửi cho bệnh viện mình một tin vui. Họ sẽ tài trợ toàn phần một ca ung thư qua bên Mỹ để điều trị bằng một phương pháp mới. Tất cả chi phí điều trị, ăn ở và cả vé máy bay họ lo hết. Chỉ một bệnh nhân thôi hả bác sĩ? Chỉ một người. Nhưng bệnh viện mình có rất nhiều ca bị ung thư. Biết chọn ai bây giờ? Đó là việc của em. Danh sách bệnh nhân nằm ở chỗ em nhiều nhất. Em biết là ai cần, ai có khả năng sống và ai thật sự muốn sống mà. Em hiểu rồi. Cơ hội đi Mỹ là duy nhất, nên em sẽ phải chọn người có khả năng sống cao hơn. Bác sĩ có nghĩ giống em không? Vậy thì em nên chọn người có lý do mạnh mẽ nhất. Bởi vì đây không phải là quyền lực, mà đây là trách nhiệm. Có những lúc làm bác sĩ là phải lựa chọn. Dẫu biết là nó rất là bất công. Dù còn yêu nhưng chúng ta không thể chung đừng. Dừng lại đi, ai đúng ai sai cũng chẳng còn quan trọng. Dạ em chào bác sĩ. Em lấy thuốc rồi hả? Dạ rồi. Kết quả điều trị không xấu, nhưng cũng không phải quá tốt. Quân này, anh hỏi thật, nếu có một cơ hội sống, em nghĩ sao? Thực sự thì em cũng không muốn làm gánh nặng cho mọi người, nhưng nếu có cơ hội được sống, em vẫn muốn thử. Vậy nếu cơ hội đó thành hiện thực, em sẽ làm gì sau khi mình khỏi bệnh? Em nghĩ là em sẽ về quê, sống bình dị. Em sẽ đi tìm má. Tại vì em cũng mất liên lạc với má cũng lâu rồi. Cũng không biết có còn sống không. Em chỉ muốn ăn bữa cơm có má nấu lại một lần. Bên Mỹ đang có chương trình điều trị và thử nghiệm bệnh ung thư mới. Bệnh viện mình là một trong những bệnh viện may mắn được phép chọn và đưa người qua đó điều trị. Tốt quá. Nhưng họ chỉ cho phép mình đưa một bệnh nhân qua đó trong số rất nhiều bệnh nhân đang điều trị tại đây. Được thì tốt, không cũng không sao. Bác sĩ cũng đừng vì chuyện của em mà lo lắng quá. Cho dù có được chọn hay không thì cũng không sao hết á. Cái gì có cái số của nó. Anh sẽ làm mọi thứ trong khả năng để em được qua đó điều trị. Thôi, em về nghỉ ngơi trước đi. Nhớ giữ sức khỏe, uống thuốc điều độ và đừng thức khuya quá nha. Dạ em biết rồi, cảm ơn anh nha. Thôi em xin phép được về trước luôn. À Quân, Dạ. quên nữa. Hôm bữa em có nhờ anh lựa một cái sơ mi đẹp đẹp để tặng người ấy của em. Anh mua rồi nè. Em quên mất tiêu. Rồi đem xem coi. Em coi thử đi, rất hợp với nhân viên văn phòng đó nha. Ok, đẹp. Có mình bao nhiêu vậy anh? Để em gửi lại cho anh luôn. Thôi được rồi, khỏi gửi lại cho anh. Sao mà được? Cái này em mua tặng cho người ấy. Không lấy tiền lại. Sao gọi là tặng trời? Anh xin lỗi, anh vô ý quá. Của anh bao nhiêu á? Hình như là 150. 150 cho em coi. Nha. Cảm ơn anh nhiều nha. Rồi, không có gì đâu.
cảm ơn món quà nha. Đây là món quà đầu tiên tôi nhận được trong ngày sinh nhật á. Ủa bồ ông đâu? Không tặng quà cho ông hả? Thôi, đừng nhắc tới bồ tôi nữa. Hôm nay là ngày sinh nhật của tôi mà còn tăng ca tới tối, đã vậy còn quên luôn chứ. Có người yêu lý tưởng ghê ha. Thôi, đừng nhắc tới bồ của tôi nữa mất vui. Nhắc tới chuyện của ông đi. Bệnh tình của ông sao rồi? Ổn. Nhưng mà tôi có thể sẽ được chọn sang Mỹ điều trị á. Thiệt hả? Cũng không chắc nữa. Tại vì trong danh sách được chọn đi sang Mỹ điều trị á, có tới 2 người lận. Trời ơi, vậy là có hy vọng lớn lắm rồi. Đáng lẽ ông phải vui vì điều đó chứ, mà sao tôi thấy ông buồn quá vậy? Sống ai không muốn sống. Nhưng mà nếu như mình được chọn đi sang Mỹ điều trị á, người còn lại sẽ chết. Mà tôi cũng không biết là liệu mạng sống của mình có đánh đổi được với mạng sống người khác hay không. Ông cũng đâu quyết định được điều đó đâu. Với lại ông cũng không có cướp đi mạng sống của ai hết. Mọi thứ đều có ông trời sắp đặt hết rồi. Nói nhông thì dễ rồi, nhưng mà nếu như ở vị trí của tôi á, ông sẽ giống tôi thôi. Ủa, anh về rồi đó hả? Em nấu ăn xong rồi nè, ăn với em nha. Thôi, anh không ăn, anh có hẹn rồi. Anh có hẹn với ai? À, anh đi công việc với sếp. Nhưng em nấu mấy món anh thích không mà. Ăn một miếng không được hả? Anh không có đói, đừng làm căng chuyện nhỏ. Hôm bữa em có nhờ anh lựa cho em cái sơ mi nào đẹp đẹp để tặng người ấy của em. Ghê đẹp. Áo này mới mua hả? Em đã lặng lẽ đi sau lưng anh, con phố quen nay dài hơn mọi khi. Anh cùng ai khác, tay trong tay đắm say. Người ấy bước bên anh rất dịu dàng. Em từng nghĩ chỉ mình em được thế, là người anh thương và giữ chất không rời. Mọi điều em sợ nay thành sự thật. Em chết lặng. Hồi hôm trước em có cứu một cái anh kia say xỉn té ở chỗ công trường cho em ngủ. Nhưng mỗi lần cãi nhau với người yêu, anh đều tìm đến em để tâm sự. Có khi 2 tuần liền anh không cãi nhau với người yêu, và 2 tuần đó em cứ chờ anh mà không thấy anh đến. Nếu em thích ảnh thì em phải nói. Còn em cứ im lặng như vậy thì người đau khổ sẽ chính là em. Anh nói đi, anh có người khác bên ngoài đúng không?
Em bớt ghen tuông kiểu như vậy đi. Anh đi làm về mệt mà em còn bày đặt ghen đồ này nọ nữa. Không hợp nhau thì mình chia tay đi, đừng có bám víu nhau nữa. Anh chán lắm rồi. Em không cần lời xin lỗi từ chính anh. Em chỉ muốn biết. Anh rất tiếc, bên Mỹ họ đã chọn bệnh nhân khác vì họ thấy em chưa đủ tiêu chí mà chương trình họ muốn hướng đến. Dạ không sao đâu, em cũng đoán trước được rồi. Anh biết em rất thất vọng, nhưng cái điều quan trọng là em đã không bỏ cuộc. Em vẫn đáp ứng tốt điều trị. Chỉ cần em luôn cố gắng thì em sẽ luôn đồng hành em để điều trị cho đến hết bệnh. Dạ em hiểu mà. Khi mà nghe tin em cũng vui lắm. Mà khi em suy nghĩ lại, bản thân mình được chọn tức nghĩa là mình đang cướp đi mạng sống của người khác. Nếu may mắn mà em được hết bệnh mà người kia chết, bản thân em thấy cũng không được thoải mái. Nhưng mà bây giờ thì em nhẹ nhõm hơn rồi. Cảm giác áy náy đó lại không còn nữa. Em nghĩ vậy cũng tốt, miễn em vui với kết quả là được. Một lần nữa anh xin lỗi em. Thôi em về nha bác sĩ. Cảm ơn anh. Dạ alo, em nghe ạ. Sao rồi? Em đã quyết định chọn bệnh nhân nào để sang Mỹ điều trị chưa? Dạ, em đã quyết định chọn bệnh nhân Võ Thị Ngọc nha. Bạn ấy đủ tiêu chí điều trị hơn. Vậy còn bệnh nhân Lê Trọng Quân thì sao? Anh thấy bạn ấy đủ tiêu chí hơn là bệnh nhân Ngọc đó. Sáng nay bệnh nhân Quân có đến gặp em. Bạn ấy đã từ chối sang Mỹ điều trị nên em đã chọn bệnh nhân Ngọc thay thế à. Ok. Nếu như bệnh nhân Quân từ chối thì mình cũng không ép. Em chọn bệnh nhân Ngọc đi. Dạ, em biết rồi. Mạnh Định, thật ra anh đang ôm ai mỗi đêm vậy? Em ơi, em có phải là bệnh nhân Lê Trọng Quân không? Dạ phải, có sao không bác sĩ? Sao cậu lại từ chối một chuyến điều trị bên Mỹ? Tiếc quá. Bác sĩ nói sao? Em từ chối hả? Tôi biết chắc cậu cũng có nhiều lý do. Nhưng dù sao thì tôi nghĩ quyết định mà không nhận chuyến đi Mỹ điều trị có thể là một quyết định sai lầm. Cậu hiểu ý tôi nói không? Thôi, cậu đi vô trong khám đi. Tôi đi. Dạ em chào bác sĩ. Anh rất tiếc, bên Mỹ họ đã chọn bệnh nhân khác vì họ thấy em chưa đủ tiêu chí mà chương trình họ muốn hướng đến. Dạ em chào bác sĩ. Dạ em tính nhờ bác sĩ chuyển tuyến cho em về quê. Anh thấy kết quả tốt hơn so với lần trước. Nhưng mà nếu em muốn làm giấy chuyển tuyến thì anh có thể hỗ trợ làm cho em. Dạ em cảm ơn bác sĩ. Lâu lâu anh phải lấy mấy cái tấm ảnh cũ ra để lau lại, chứ để lâu quá bụi nó bám vào. Có lẽ hai người là đôi bạn rất thân. Đúng, tụi anh thân lắm, bên nhau cũng được 3 năm rồi.
Bây giờ thì em cũng đã hiểu ra mọi chuyện. Chắc có lẽ ở vị trí của bác sĩ rất khó khăn trong việc đưa ra một quyết định quan trọng, nhất là lựa chọn, phải không? Anh từng tự hỏi, làm bác sĩ thì phải cứu người, nhưng nếu người mình muốn cứu lại là người khiến mình bị tổn thương thì phải làm sao? Dạ, nếu em là bác sĩ em cũng sẽ làm như vậy. Và em cũng cảm ơn bác sĩ trong thời gian qua đã hỗ trợ em cho việc điều trị. Ok, đó là nhiệm vụ của anh, em không cần phải cảm ơn. Mà em cứ quay lại lấy giấy chuyển tuyến là được, không cần phải mang ơn anh đâu. Dạ, chào bác sĩ. Em cứ nghĩ bác sĩ luôn đứng về phía bệnh nhân, ngay cả khi họ nghèo hay yếu đuối, hoặc họ không có gì trong tay. Anh từng tin như vậy, từng nghĩ chỉ cần mình khoác áo blue là đã có thể giữ được lòng tử tế đến cùng. Nhưng mà anh nhận ra anh vẫn là con người. Anh biết tổn thương, biết ích kỷ, và có những khoảnh khắc anh biết mình phải tự bảo vệ chính mình thay vì phải cứu người khác. Dạ em hiểu rồi. Anh đang gọi cho ai vậy hả? Trả điện thoại cho anh. Tôi không có trả. Anh đang gọi cho người tình bên ngoài của anh đúng không? Em nói nhảm cái gì vậy? Em say rồi. Tôi chưa có say. Anh đang gọi cho thằng Quân đúng không? Quân nào? Anh đừng có giả nai trước mặt tôi. Quân là cái thằng hôm bữa anh tổ chức sinh nhật cho nó. Anh đang quen đó đúng không? Em theo dõi anh hả? Anh còn gì để giải thích với tôi? Hả? Thật là trùng hợp, tôi cũng là cái người điều trị bệnh ung thư cho nó nè. Lần nào đến tới khám nó cũng kể cho tôi nghe về hết trơn á. Nào là hai người đi chơi, đi ăn lẩu, đi dạo. Tôi còn chỉ cho nó cách để chiếm được trái tim của anh nữa kìa. Ê, tôi có ngu không? Chuyển cho ông thằng tiểu tam cách để chiếm được điều của mình. Ông trời tôi biết cách tội với nghịch cảnh mà. Có buồn cười không hả? Anh và Quân không như em nghĩ đâu. Này Quân, để tao nói cho mày biết, mày đừng có lằng nhằng với anh Mạnh Đình của tao nữa. Mày nghe rõ chưa? Đừng có làm phiền đến cuộc sống anh ấy nữa. Có chuyện gì vậy Mạnh Đình? Thôi, có gì ngày mai giờ mình xem mình nói chuyện tiếp nhé. Alo, sếp, sếp. Anh thấy chưa? Anh đang nói chuyện điện thoại với sếp anh, đang bàn công việc quan trọng với sếp. Em làm anh quá thất vọng vậy. Anh không biết em thành ra như thế này từ lúc nào chung mà. Càng lúc anh càng sợ. Không phải là vì sợ em, mà là sợ chính bản thân mình. Vì để đẩy mối quan hệ này đi quá xa. Vì anh là kẻ thay đổi trước. Anh để em ở nhà một mình biết bao nhiêu lần anh có biết không? Anh có biết là em muốn gì, em cần gì anh không? Phải,
anh phải thừa nhận là anh đi với Quân nhiều. Bởi vì khi ở với Quân, anh mới được là anh. Còn khi ở với em, anh chưa bao giờ được là anh cả. Bây giờ Thanh đã chịu thừa nhận rồi đúng không? Tới bây giờ tôi mới thấy quyết định của mình là sáng suốt. Cái gì mà thằng Chiến Chung này không có được thì người khác cũng đừng hòng có được. Em đã làm gì? Tôi nghĩ anh đã biết cái chuyện mà thằng Quân bị từ chối sang Mỹ điều trị rồi đúng không? Chính tôi đã gạch tên nó khỏi danh sách để cho nó không được đi. Tôi không muốn tạo cơ hội cho nó sống và có được anh hiểu chưa? Em tàn nhẫn như vậy sao? Phải, tôi tàn nhẫn như vậy đó. Chính anh làm cho tôi tàn nhẫn. Chính anh là người giết chứ thằng Quân, chứ không phải tôi. Chia tay đi. Anh không còn tình cảm gì với em nữa hay sao? Anh muốn tụi mình kết thúc như vậy sao? Kết thúc này không phải vì tụi mình không còn tình cảm, mà là vì em chọn lòng ích kỷ thay vì em chọn anh. Hôm nay người anh rời đi, bỏ lại mình tôi bơ vơ giữa cuộc đời. Cảm giác trong tôi đau nhói như mất đi một trái tim. Và tôi chẳng biết phải làm sao, chẳng biết nên khóc hay là cười vui. Nước mắt cứ như thế tuôn trào. Từ nay tôi mất em thật rồi. Thì thôi ta hãy dừng lại, thì thôi ta hãy nhìn lại. Chia đôi cơn mơ để mỗi người mỗi hướng, và để biết ai yêu ai nhiều hơn. Dẫu thanh xuân không trọn vẹn, nhưng hãy tin thời gian sẽ chữa lành cho đau đớn. Hãy tự mạnh mẽ đứng dậy đi tiếp và chấp nhận đau thương để trưởng thành. Và tôi xin một phương pháp điều trị ung thư mới tại Mỹ đã mang lại kết quả đầy hứa hẹn khi giúp bệnh nhân Võ Thị Ngọc, một trong những trường hợp được chọn sang Mỹ điều trị miễn phí. Cô đã khỏi hoàn toàn dù đang ở giai đoạn cuối. Thành công này không chỉ mở ra hy vọng mới cho những bệnh nhân ung thư, mà còn được kỳ vọng sẽ trở thành bước đột phá trong y học, tiến tới khả năng chữa khỏi hoàn toàn căn bệnh nan y này trong tương lai. Cũng 1 năm trôi qua rồi. Mỗi lần nghe tiếng chuông điện thoại lạ, tim tôi lại đập nhanh. Tôi luôn mong chờ đó là em, nhưng mà chưa bao giờ là em. Và tôi chẳng biết phải làm sao, chẳng biết nên khóc hay là cười vui. Nước mắt cứ như thế tuôn trào. Từ nay tôi mất em thật rồi. Thì thôi ta hãy dừng lại, thì thôi ta hãy nhìn lại. Chia đôi cơn mơ để mỗi người mỗi hướng, và để biết Tôi từng nghĩ mình là người cứu người. Hóa ra đôi khi chính tôi là người giết chết họ bằng thứ tình cảm mà mình không kiểm soát nổi. Đừng nghĩ tôi yếu đuối vì không phản kháng. Có những trận chiến mình thua từ lúc chọn yêu một người không thuộc về mình.